Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em luôn theo dõi và ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài số 2, công thức lượng giác trong sách giáo khoa toán lớp 11, kết nối tri thức. Như vậy là bài công thức lượng giác, bài rất là quan trọng nha các em. Thuật ngữ công thức cộng, công thức nhân đôi, công thức biến đổi tích thành tổng, công thức biến đổi tổng thành tích. Ta có cái bài toán đây, để tí nữa là mình trong phần vận dụng mình sẽ làm. Bây giờ ta qua công thức cộng. Hoạt động 1. Nhận biết công thức cộng. Cho A bằng B trên 3 và B bằng B trên 6. Hãy chứng tỏ cos A trừ B bằng cos A cos B cộng sin A sin B. Như vậy bài này mình làm cho các em. Mình có cos của A trừ B nè. Cos của A trừ B là bằng cos của B trên 3 trừ B trên 6 là sẽ bằng cos của B trên 6 bằng cos của B chia 6 sẽ bằng là căn 3 chia 2. Rồi, ta có cos A cos B cộng sin A sin B. Cos A cos B là cos B chia 3 cos B chia 6 cộng sin B chia 3 nhân sin B chia 6 sẽ bằng cos B chia 3 trục này trục cos, trục này trục sin. Đây số 1, số 0 trừ 1, 1 0 trừ 1. Cos B chia 3 là chỗ này. B chia 3 là 1 phần 2. B chia 6 là đây. Là bằng căn 3 chia 2. Sin B chia 3 là đây. Sin B chia 3 là bằng căn 3 chia 2. Sin B chia 6 là 1 phần 2. Như vậy mình chỗ đây mình sẽ là có căn 3 chia 4. Chỗ đây là căn 3 chia 4 nữa. Như vậy bằng 2 căn 3 chia 4. Đơn giản cho 2 đi ta được. Căn 3 chia 2. Vậy ta có cos B trên 3 trừ cos B trên 6 sẽ bằng cos B trên 3 cos B trên 6 cộng sin B trên 3 sin B trên 6. Vậy cos A trừ B sẽ bằng cos A cos B cộng sin A sin B. Như vậy đây là một công thức các em. Một công thức. Một công thức đầu tiên này, cos A trừ B bằng cos A cos B cộng sin A sin B. Bây giờ cos A cộng B thì bằng là cos A cos B trừ sin A sin B. Tại sao nó như vậy? Thì bây giờ mình thế chỗ này là bằng cos A cộng B, mình thế bằng cos, mình chuyển thành cos của A trừ cos của A cộng B là bằng cos của A trừ nè, trừ cho trừ B bằng cos A cos đây cos A cos B tức là cos trừ B cộng cho sin A sin trừ B. Đó. Mà cos thì cos đối cho nên là cos A cos đối cho nên cos bằng cos B. Cos đối còn sin thì không đối, cos sin thì bằng trừ sin, như vậy cho nên ra siêu trừ sin B nhân cho sin A là trừ sin A sin B. Đó. Như vậy mình sẽ có công thức là cos A cộng B sẽ bằng cos A cos B trừ
sin A sin B là một công thức thứ hai. Cos A trừ B bằng cos A cos B cộng sin A sin B. Cos A cộng B bằng cos A cos B trừ sin A sin B. Câu C. Bằng cách viết sin A trừ B bằng cos B trên 2 trừ A trừ B. Công thức là công thức phụ chéo. Sin bằng cos. Đây. Rồi tôi bắt đầu làm câu C. Câu C nha. C đâu? Sin A trừ B là bằng cos của B trên 2 trừ cho A trừ B. Đó. Mình bỏ cái dấu trừ đi ra thì chỗ này sẽ là trừ A cộng B. Cos B trên 2 trừ A rồi cộng cho B. Giờ mình quay lại công thức cos cộng đây nè, cos A cộng B nè. Đó. A là bây giờ là B trên 2 trừ A. B là B. Cos A cộng B bằng cos A cos B trừ sin A sin B. Cos B trên 2 trừ A cos B trừ sin A sin B. Đó. Mà đây là phụ nhau. Cho nên phụ chéo là cos bằng sin. Như vậy sẽ bằng sin sin của A cos B. Cho nên phụ chéo là bằng cos trừ đi sin B trừ cho cos A sin B này. Đây, như vậy mình có sin A trừ B là đây. Và đây là công thức thứ ba. Công thức thứ ba. Qua công thức thứ tư. Công thức thứ tư thì mình sẽ chuyển thành cái các em. Sin A cộng B này mình sẽ chuyển thành là sin A cộng B sẽ bằng sin của A trừ cho trừ B bằng sin A cos B bây giờ là trừ B trừ cos của trừ B rồi trừ cho cos A, trừ cho cos A sin của trừ B. Cos cos đối cho nên chỗ này sẽ bằng sin A cos B. Chỗ này thành dấu trừ, trừ sin B với trừ thành cộng, cộng cos A sin B. Như vậy đây mình có công thức thứ tư. Như vậy sau khi mình đã biến đổi được công thức này rồi á thì mình nhớ luôn các em, mình nhớ luôn, nhớ để mình áp dụng nha. Mình áp dụng nha. Cos A trừ B sẽ bằng cos A cos B cộng sin A sin B. Cos A cộng B sẽ bằng cos A cos B trừ sin A sin B. Nhớ đây dấu trừ thì đây dấu cộng, đây dấu cộng thì đây dấu trừ. Sin A trừ B sẽ bằng sin A cos B trừ cos A sin B. Đây dấu trừ, đây dấu trừ. Sin A cộng B sẽ bằng sin A cos B cộng cos A sin B. Đây dấu cộng, đây dấu cộng. Còn công thức tan A trừ B, tại sao nó bằng tan A trừ tan B trên 1 cộng tan A tan B? Thì mình có thể làm luôn em. Mình làm luôn như thế nào? Mình làm luôn nè. Mình luôn luôn là tan A trừ B này sẽ bằng tan là bằng sin chia cos, cos A trừ B. Đó, mình làm để mình nhớ luôn. Sin A trừ B sẽ bằng sin A cos B trừ
cos A sin B. Đây là cos A cos B cộng sin A sin B. Như vậy nó sẽ bằng sin A cos B trừ cos A sin B. Mình chia cho cái cos A cos B này. Dưới này cos A cos B cộng sin A sin B. Mình đã chia cho cos A cos B. Đó. Mình thấy cos B là bỏ đây nè. Rồi sin chia cos là bằng tan A. Đây bên này thì là bỏ thằng này, bỏ cos A và cos A này, còn là sin chia cos là bằng tan B trừ tan B. Cos chia cos là bằng 1. Sin chia cos là bằng tan cộng tan A tan B. Như vậy đây mình sẽ có công thức là tan A trừ B sẽ bằng tan A trừ tan B trên 1 cộng tan A tan B. Làm tương tự ta cũng có tan A cộng B sẽ bằng tan A cộng tan B chia cho 1 trừ tan A tan B. Như vậy trên đây dấu trừ, đây trừ thì đây trừ, đây cộng thì đây cộng, ở dưới đây trừ. Rồi ta qua phần ví dụ 1. Không dùng máy tính, hãy tính cos 75 độ tan pi trên 12. Thì cái phần này người ta có làm rồi, người ta có làm bên trang bên này giải nè. Đó. Cos 75 độ sẽ bằng cos 45 cộng 30. 45 độ cộng 30 độ sẽ bằng cos A cos B trừ sin A sin B. Nhớ công thức nha. Cos A cos B nè, cos 45 cos 30 nè, trừ 4 sin 45 sin 30. Cos 45 là bằng căn 2 chia 2. Nhớ nha, nhớ chỗ này nha. Còn cos 30 là bằng căn 3 chia 2. Sin 45 cũng bằng cos 45 bằng căn 2 chia 2. Sin 30 thì 1/2. Đấy thầy có làm đây nè. Nè. Cos 45 sin 45 thì bằng căn 2 chia 2. Đây, 45 là pi chia 4. Đây là căn 2 chia 2 nè. Chỗ này cũng là căn 2 chia 2. Còn cos 30 độ là bằng pi chia 6 này là bằng căn 3 chia 2 nè. Cos 60 độ là bằng 1/2 nè. Như vậy mình nhìn vô đây mình thấy cos 45 là bằng căn 2 chia 2. Cos 30 thì bằng căn 3 chia 2. Sin 45 cũng bằng căn 2 chia 2. Sin 30 thì nó là bằng 1/2. Căn 2 nhân căn 3 là căn 6, căn 6 bằng 4. Trừ đi căn 2 bằng 4. Là xong rồi. Đâu cần dùng máy tính gì đâu. Rồi. Tan pi trên 12. Câu B này là bằng tan pi chia 3 trừ tan pi chia 4. Tan A trừ B sẽ bằng tan A trừ tan B trên 1 cộng tan A tan B. Tan pi trên 3 là bằng căn 3, tan pi trên 4 là bằng 1. 1 cộng căn 3 nhân cho 1. Thì cái này mình bấm máy tính ra hoặc là mình quy đồng. Mình nhân cho 1 trừ căn 3 đây nè. Nhân cho căn 3 trừ 1 đây. Rồi trên đây nhân cho căn 3 trừ 1. Rồi ra căn 3 trừ 1 mũ 2. Dưới đây bằng A bình phương trừ B bình phương. 3 trừ 1. Nói năm nay mình tới đây mình bấm máy tính sẽ ra được 2 trừ căn 3. À nhưng mà người ta không nói dùng máy tính mà. Dùng máy tính không? Dùng máy tính thì mình sẽ làm nè. Chỗ này sẽ bằng căn 3 nè. Trừ 1. Chỗ đây là 1 cộng căn 3 tức là bằng căn 3 cộng 1. Mình nhân lượng liên hiệp. Mình nhân cho căn 3 trừ 1, căn 3 trừ 1 bình mũ 2. Cho nên mình nhân cho căn 3 trừ 1. Ở đây bình phương là sẽ là 3. Trừ 2AB là trừ 2 căn 3. Cộng cho B bình là cộng 1. Dưới này là A bình trừ B bình là 3, căn 3 bình là 3, trừ đi 1 bình là 1.
Cho nên sẽ bằng 4 trừ 2 căn 3 trên 2. Rút số 2 ra, còn là 2 trừ căn 3. Mình bỏ đây xuống cùng, đáp số là 2 trừ căn 3. Ví dụ 2. Chứng minh rằng sin x cộng cos x bằng căn 2 sin của x cộng pi chia 4. Bài này mình có thể chứng minh hai cách em. Chứng minh vế trái bằng vế phải, hoặc là vế phải bằng vế trái cũng được. Phải chứng minh thôi em, vế trái bằng vế phải nè. Vế trái bằng vế phải. Ví dụ 2. Ta có sin x nè, cộng cos x. Chỗ đây là bằng 1 nhân với 1. 1 chính là bằng căn 2 nè. Rồi nhân cho căn 2 nè, rồi chia cho 2 nè. Đó. Căn 2 nhân căn 2 là 2 chia 2 được 1. Bây giờ mình mới lấy cái căn 2 chia 2 này mình đưa vô đây. Bỏ căn 2 lại nha. Sin x nhân cho căn 2 chia 2. Rồi cộng cho cos x nhân cho căn 2 chia 2 bằng căn 2. Căn 2 chia 2 chính là bằng pi chia 4 sin cos của pi chia 4. Sin x này, cos pi chia 4 cộng cho cos x. Đây là lại bằng sin pi chia 4. Sin a cos b cộng cos a sin b là bằng sin a cộng b. Sin của x cộng pi chia 4. Đó, bằng vế phải thôi. Hoặc là cách thứ hai là ta làm như thế nào? Ta chứng minh vế trái này bằng vế phải là căn 2 sẽ bằng căn 2 sin a cos b sin x cos b chia 4 cộng cho cos x sin b chia 4 bằng căn 2 căn pi cos pi chia 4 là bằng căn 2 chia 2. Đây là căn 2 chia 2 cos x. Mình đưa cái căn 2 chia 2 ra ngoài. Đó, còn sin x nè. Rồi bằng căn 2. Căn 2 nhân căn 2 là bằng 2 chia 2 được 1. Là bằng vế trái. Đúng không? Mình chứng minh vế phải bằng vế trái. Hai cách đều được. Đây là người ta chứng minh vế phải bằng vế trái. Qua phần luyện tập 1. Chứng minh rằng sin x trừ cos x bằng căn 2 sin x trừ pi chia 4. Luyện tập 1 chứng minh rằng a là sin x trừ cos x bằng căn 2 sin x trừ pi chia 4. Thì ta có sin x trừ, ta chứng minh cái vế phải này bằng vế trái không? Câu A nè. Căn 2 sin của x trừ pi chia 4 sẽ bằng căn 2 sin a trừ b là bằng sin a cos b trừ cos a sin b. Sin a cos pi chia 4 trừ cos x sin pi chia 4 sẽ bằng căn 2 cos pi chia 4 là bằng căn 2 chia 2. Sin pi chia 4 cũng bằng căn 2 chia 2. Mình nhóm cái căn 2 ra ngoài. Nó sẽ bằng căn 2 sin x trừ cos x. Căn 2 nhân căn 2 là 2 chia 2 được 1. Như vậy bằng cos x bằng sin x trừ cos x bằng vế phải, bằng vế trái. Đây là vế phải nè. Đây là vế phải bằng cuối cùng bằng vế trái. Câu B. Câu B ta làm như thế nào đây?
Câu B thì mình phải áp dụng công thức là tan A trừ B bằng tan A trừ tan B trên 1 cộng tan A tan B. Đây, tan A trừ B, tan B chia 4 trừ x sẽ bằng tan B chia 4 trừ tan x trên 1 cộng tan B chia 4 tan x sẽ bằng tan B chia 4 là bằng 1. Nhớ ra tan B chia 4 là bằng 1. Là bằng sin B chia 4 chia cos B chia 4, sin B chia 4 bằng căn 2 trên 2. Cos B chia 4 cũng bằng căn 2 chia 2. Bằng 1 trừ tan x. Chỗ này cũng bằng 1 nè. 1 nhân tan x là tan x. 1 cộng tan x. Như vậy bài học đây khá dài các em. Cho nên mình học đến đây mình nghỉ và mình clip sau mình sẽ làm tiếp nha các em. Thầy xin chào tạm biệt tất cả các em và hẹn clip sau. Còn cái bài toán giải bài toán trong tình huống mở đầu nữa các em, vận dụng 3 nè, mình làm luôn. Như vậy vận dụng mở đầu là như thế nào đây? Một thiết bị trễ kỹ thuật số lặp lại tín hiệu đầu vào bằng cách lặp lại tín hiệu đó trong một khoảng thời gian cố định sau khi nhận được tín hiệu. Nếu một thiết bị như vậy nhận được nốt thuần F1T bằng 5 sin T và phát lại được nốt thuần F2T bằng 5 cos T thì âm kết hợp là Ft sẽ bằng F1T cộng F2T. Trong đó T là biến thời gian. Chứng tỏ rằng âm kết hợp viết được dưới dạng Ft bằng K sin T cộng B cộng phi. Tức là âm kết hợp là một sóng âm hình sin. Hãy xác định biên độ âm K và pha ban đầu phi lớn hơn trừ pi và nhỏ hơn pi của sóng âm. Như vậy đây ta sẽ có công thức Ft sẽ bằng Ft1 cộng F1T cộng F2T. Ta có Ft nè sẽ bằng F1T cộng F2T sẽ bằng 5 sin T cộng 5 cos T sẽ bằng 5 sin T cộng cos T. Nhưng mà sin T cộng cos T hồi nãy mình đã làm ra bằng nhiêu rồi? Bằng căn 2 nè. Sin của x cộng pi trên 4 bằng 5 nhân căn 2 sin của T cộng pi chia 4. Như vậy mình suy ra cái biên độ này K này ta bằng bao nhiêu? Như vậy K của mình sẽ bằng 5 căn 2. Và phi của mình đây sẽ bằng pi chia 4. Đó. Rồi, và như vậy cái clip của mình đến đây là hết nha các em. Hôm sau mình sẽ học bài công thức nhân đôi. Rồi thầy xin chào tạm biệt tất cả các em.